Xin chào quý anh chị và các bạn. Nếu nhà mình đang tìm một chiếc xe sedan nhưng lại ngại về cái việc sedan gầm thấp và muốn một chiếc xe có độ rộng rãi cũng giống như độ sang trọng của một sedan nhưng lại lo lắng về cái việc xe mình có cốp không quá rộng, thì Khanh giới thiệu cho nhà mình một mẫu xe Khanh nghĩ là độc nhất tại thị trường Việt Nam và mình chạy có thể là không đụng hàng nhưng lại cực kỳ thực dụng. Dùng từ thực dụng đó là một cái câu rất là chính xác dành cho mẫu V6 Cross Country. V60 Cross Country là một mẫu xe mang lại những đặc tính của chiếc sedan nhưng lại có những đặc tính của chiếc SUV. Tại sao Khanh chia sẻ như vậy? Mời nhà mình đi đến phần đuôi xe. Nhà mình thấy dáng xe đây là một chiếc xe sedan đúng không ạ? Nhưng phần cốp sau của xe lại là một chiếc SUV để mình có thể chở được rất nhiều đồ. Và nhà mình lưu ý giùm Khanh, cái xe nó lại có một phần gầm, độ cao của gầm, khoảng sáng gầm xe của một chiếc SUV. Thì với một cái chiếc gầm cao dẫn động all-wheel drive thì quý anh chị có thể đi được tất cả các địa hình. Mẫu xe Cross Country là một trong những mẫu xe thực dụng và phù hợp rất nhiều điều kiện sử dụng, nhưng nó lại rất là lạ tại thị trường Việt Nam. Thì hôm nay Khanh xin phép chia sẻ với nhà mình về giá bán mẫu xe Cross Country của bên Khanh. Đây là cái chiếc xe được nhập khẩu nguyên chiếc tại Thụy Điển. Nhà mình có thể tại thị trường Việt Nam sẽ được bảo hành 3 năm không giới hạn km. Và hiện tại cái mẫu Cross Country quý anh chị mua sẽ được gói bảo dưỡng 3 năm cho quý anh chị. Coi như quý anh chị chạy xe Volvo sẽ không tốn bất kỳ chi phí nào về phần bảo dưỡng để giúp cho quý anh chị chuyển đổi từ một chiếc xe châu Á qua một chiếc xe châu Âu mà không phải quá lo lắng, không phải quá suy nghĩ về cái chi phí sử dụng của một chiếc xe châu Âu. Volvo sẽ giải quyết cho quý anh chị điều đó. Đối với mẫu Cross Country, tất cả các xe Volvo hiện tại đều có đá cốp, tức là cái cốp xe của mình là cốp điện. Đây là một mẫu xe rất là thực dụng để quý anh chị có thể sử dụng hàng ngày, cũng giống như đa dụng, có thể đi địa hình. Và một chiếc cốp rất là rộng, có thể tích rất là lớn, quý anh chị có thể để nhiều đồ hơn một chiếc sedan. Đây là một chiếc cốp của SUV. SUV là một chiếc xe có lợi thế là phần cốp đúng không ạ? Nhưng SUV nó sẽ có phần cốp cao lên so với là một chiếc sedan để quý anh chị có thể để được nhiều đồ to hơn. Nhưng cái phần cốp của SUV thường nó sẽ ngắn. Thùng xe của sedan, tức là xe 4 chỗ, nó lại dài. Thì đây là một chiếc xe kết hợp hai điều đó. Đây. Cốp điện thì dĩ nhiên sẽ có chống kẹt cho quý anh chị. Với động cơ hiện tại trên chiếc xe này là động cơ B5 250 mã lực, Khanh nghĩ quá dư để quý anh chị có thể đi tất cả địa hình tại Việt Nam. Và với động cơ này kết hợp với bộ dẫn động all-wheel drive AVKD, quý anh chị có thể đi bất kỳ đường nào. Rồi, bây giờ Khanh mời quý anh chị đi đến phần phía trước đầu xe để mình xem lại là cái phần đầu xe có những gì hay. Với cụm đèn đặc trưng của các xe Volvo hiện tại được thiết kế hình búa Thor. Đây, quý anh chị thấy không ạ? Đây là một đặc trưng của xe Volvo. Với cụm đèn này, ngoài cái việc chiếu sáng đẹp với cụm đèn này ngoài cái việc đẹp ra thì nó còn những tính năng mà Khanh sẽ chia sẻ với quý anh chị mang lại tính an toàn. Đó là hệ thống đèn thích ứng. Khi quý anh chị lái xe vào ban đêm, gặp xe đối diện, vật cản đối diện, người đối diện, đèn sẽ cụp xuống để cho người đối diện không bị chói mắt. Ngoài ra, đối với xe của mình còn có hệ thống Adaptive Cruise Control. Hệ thống Adaptive Cruise Control sẽ giúp cho mình bám đuôi xe phía trước, giữ khoảng cách so với xe phía trước. Xe phía trước chạy nhanh, xe mình chạy nhanh, xe phía trước dừng, xe mình dừng. Đó là những cái rất là an toàn và rất là hay có thể ứng dụng tại thị trường Việt Nam. Mà Khanh nghĩ trong các phân khúc xe sang, những hãng xe đến từ Đức, đến từ Nhật hiện tại vẫn chưa có tính năng Adaptive Cruise Control. Nếu quý anh chị quan tâm đến tính năng này, Volvo là sự lựa chọn cho quý anh chị. Có thể quý anh chị nói rằng cái hệ thống Adaptive Cruise Control này xe 1 tỷ đến 1,5 tỷ có đầy.
Nhưng khi quý anh chị lên một chiếc xe cao cấp, một chiếc xe sang thì hiện tại các hãng chưa có áp dụng vào. Bây giờ Khanh mời quý anh chị tiến đến phần hông. Khanh muốn giới thiệu quý anh chị cụm gương hậu. Cụm gương hậu của xe Volvo nó là một đặc trưng. Tại sao Khanh dùng từ là đặc trưng? Bởi vì tất cả các xe Volvo đều gập điện, chỉnh điện, tích hợp đèn bảo rẽ, cảnh báo điểm mù, sấy mặt gương và tự động làm mờ kính gương hậu bên ngoài. Tự động làm mờ luôn. Như vậy nếu một chiếc xe ở phía sau người ta sử dụng đèn pha thì quý anh chị ngồi đây sẽ không bị chói mắt. Kể cả gương hậu bên trong cũng vậy. Như xe mình sẽ là 3 gương chống chói. Đây. Cửa sổ trời toàn cảnh kéo từ trước ra sau. Thường quý anh chị sẽ thấy một chiếc sedan có một cái cửa sổ trời rất là nhỏ, đúng không ạ? Nó chỉ khoảng đây thôi. Nhưng đối với Volvo V60 Cross Country, cửa sổ trời sẽ là cửa sổ trời toàn cảnh của một chiếc SUV. Rồi bây giờ Khanh mời quý anh chị đi vào phần trong. Có những gì hay, Khanh sẽ chia sẻ thêm. Vị trí ghế lái của xe V60 Cross Country có rất là nhiều cái hay mà Khanh muốn gửi đến cho quý anh chị. Đầu tiên, cái ghế của mình là chất liệu da Nappa. Và da Nappa sẽ có thông hơi ghế, sấy ghế cho quý anh chị. Như vậy sẽ rất là phù hợp tại thị trường Việt Nam. Nhất là những anh chị miền Nam lại cần thông hơi ghế, anh chị miền Bắc lại cần sấy ghế. Rồi. Về ghế của Volvo, các xe đều có chỉnh ghế bằng điện. Đây, đó là đặc trưng. Mình sẽ có thêm phòng lưng ghế 4 hướng nữa ngoài cái việc chỉnh điện cơ bản. Ngoài ra xe Volvo còn có phần chân ghế đây, giúp cho quý anh chị có thể đỡ cái phần chân mình ở những chuyến đi dài. Như vậy cái ghế của xe Volvo quý anh chị ngồi sẽ đỡ mỏi chân hơn rất nhiều. Ngoài ra được thiết kế theo kiểu công thái học, có nghĩa là phù hợp với đốt sống của quý anh chị, giúp cho quý anh chị ngồi sẽ không bị mỏi cái phần lưng, không bị mỏi phần xương sống. Thì đối với cái thiết kế này, quý anh chị có thể lái một chiếc xe xuyên các tỉnh. Ở nước ngoài thì Cross Country này sẽ giúp cho một gia đình có thể đi xuyên bang. Đó là những cái mà Khanh chia sẻ tại sao cái chiếc xe này gọi là cái chiếc xe thực dụng. Bởi vì nó rất là đa dụng và sử dụng trong nhiều mục đích, nhiều cách sử dụng khác nhau. Ở ghế tài xế và ghế phụ đều có nhớ hai vị trí ghế. Đều có nhớ hai vị trí ghế ở ghế lái và ghế phụ luôn. Giúp cho mình sử dụng một chiếc xe sẽ thoải mái hơn rất là nhiều. Hệ thống loa Power Weekend 15 loa giúp cho quý anh chị có những trải nghiệm về âm thanh trong suốt cái hành trình của mình. Với hệ thống loa Power Weekend này, Khanh nghĩ sẽ mang lại nhiều giá trị khi quý anh chị ngồi trên xe. Rồi bây giờ Khanh mời quý anh chị tiến đến phần nội thất bên trong để mình khám phá những cái hay trong chiếc xe này nha. Khi vào phần nội thất bên trong của xe V60 Cross Country, quý anh chị sẽ thấy vô lăng bọc da, màn hình trung tâm của xe Volvo. Đó là những cái rất là quen thuộc. Hệ thống táp lô mình sẽ ốp gỗ nha. Và cái xe Cross Country này có rất là nhiều cái tính năng về an toàn. Trên cái chiếc xe này, Khanh ví dụ là ga tự động thích ứng nè, quét biển báo nè, sạc không dây nè, hệ thống chống ồn nè, hệ thống cảnh báo người ngồi trên xe khi quý anh chị lóc cửa nè, hệ thống tự động đánh lái giúp cho quý anh chị khi mà gặp vật cản mà chúng ta vô tình không kịp xử lý, xe sẽ xử lý luôn cho quý anh chị rất nhiều. Và bản hệ thống an toàn này quý anh chị có thể coi giúp dùm Khanh ở màn hình. Thì Khanh đã liệt kê cho nhà mình để nhà mình coi. Khi quý anh chị vào trong xe sẽ có hai màn hình để giúp cho quý anh chị có nhiều cái trải nghiệm cũng giống như trực quan để sử dụng. Đầu tiên là màn hình trung tâm. Đây, màn hình này là một màn hình màu, quý anh chị sẽ nhìn thấy là cái vị trí nào mình ngồi, không thắt dây đai an toàn, cửa nào mở, cực kỳ trực quan. Về hệ thống đèn, xe mình được trang bị là chức năng đèn tự động thích ứng, giống như Khanh chia sẻ ban đầu. Nếu gặp người đối diện, xe sẽ tự động cụp xuống. Và nếu anh chị đi ra sáng, đèn sẽ tự động tắt. Vào tối sẽ tự động bật, giúp cho anh chị thoải mái hơn, không phải suy nghĩ là cái phần đèn mình đã mở chưa khi vào hầm, và tránh bị việc mà vi phạm luật giao thông. Rồi hệ thống gạt mưa xe cũng là hệ thống gạt mưa tự động. Gần như các chiếc xe này quý anh chị hoàn toàn tự động. Đối với các xe quý anh chị mua từ Khanh sẽ có rất là nhiều cái hay. Đầu tiên Khanh giới thiệu cho nhà mình đó là Android Auto. Và khi mà quý anh chị sử dụng Android Auto của Khanh sẽ có xem được YouTube khi chạy. Đây, Khanh giới thiệu cho nhà mình nha.
xem được YouTube khi chạy. Đó là một cái tính năng rất là hay, nhưng tất cả các hãng xe vì lý do an toàn sẽ không cho quý anh chị có thể xem YouTube khi chạy. Nhưng anh chị ở tại Việt Nam thường anh chị nào cũng thích cái tính năng này hết. Về góc độ của Khanh an toàn, Khanh khuyên mình không sử dụng YouTube khi chạy. Còn nhà mình sử dụng thì Khanh khuyên là chỉ để cho người ngồi sau xem thôi nha, quý anh chị đừng điều chỉnh vào. Với hệ thống camera 360 độ cực kỳ trực quan, quý anh chị dễ dàng đưa cái chiếc xe mình vào một cái góc nhỏ nào đó mà quý anh chị có thể quan sát hết tất cả xung quanh, trước, sau. Ngoài ra, đối với hệ thống camera 360 độ này, quý anh chị còn có thêm hệ thống hỗ trợ để cho quý anh chị khi gặp vật cản mà mình vô tình không đạp phanh thì xe nó cũng tự động phanh cho mình. Và nếu quý anh chị cảm thấy hệ thống phiền, cũng có thể chủ động tắt và bật chức năng này. Nhưng góc độ của Khanh khuyên nhà mình nên bật để cho sử dụng xe tốt hơn. Đây là những tính năng Khanh muốn giới thiệu cho nhà mình. Nó là những cái hay. Và chiếc xe còn nhiều cái hay nữa. Mời quý anh chị ghé trực tiếp đại lý để trải nghiệm cái chiếc xe V60 Cross Country này nha. Về độ rộng hàng ghế sau, đối với một chiếc xe V60 Cross Country, quý anh chị đừng bao giờ lo ngại. Khoảng cách cực kỳ rộng, khoảng trần thoải mái. Quý anh chị có rất là nhiều tiện ích tại hàng ghế sau. Khanh ví dụ đây, tay tựa, quý anh chị có rất là nhiều hộc để đồ. Phía trước ngay vách cửa, hiện tại xe mình sẽ là điều hòa 4 vùng độc lập và chúng ta sẽ có thêm hai cái cổng sạc USB ở vị trí này. Rồi quý anh chị có thể điều chỉnh vị trí máy lạnh ở ngay con ngựa trung tâm, cũng giống như ngay trụ B mình cũng có vị trí điều khiển máy lạnh. Đây. Như vậy người ngồi sau đầy đủ những cái tiện ích để trong quá trình sử dụng một chiếc xe. Muốn sạc điện cũng có sạc điện, muốn bỏ chai nước, muốn bỏ một cái điện thoại đều có vị trí hết. Đây là một chiếc xe Khanh nhấn mạnh lại rất là thực dụng để quý anh chị có thể sử dụng rất nhiều vào địa hình, cũng giống như đi du lịch, cũng giống như phục vụ công việc cho nhà mình, mà nó vẫn mang đầy đủ những tính chất của một chiếc xe sang trọng. Sau khi đã tìm hiểu xong chiếc xe này, quý anh chị cảm thấy nó hài lòng không ạ? Nếu quý anh chị hài lòng, đây là chiếc xe Khanh giao ngay. Quý anh chị có thể liên hệ trực tiếp số điện thoại 0788 555 444. Khanh sẽ giải đáp thêm các thông tin về sản phẩm V60 Cross Country cho quý anh chị. Cảm ơn quý anh chị luôn theo dõi các video của Khanh. Xin chào và xin hẹn gặp lại. Các xe Volvo được bán ra sẽ bảo hành 3 năm, không giới hạn km và bảo dưỡng 3 năm cho quý anh chị. Quý anh chị đừng lo lắng về việc chi phí bảo dưỡng của một chiếc xe châu Âu. Bye bye và xin hẹn gặp lại ạ.